Lúc mà chưa có Papa Giọt thì mua tràn vô nhà con rất nhiều. Khoản nhỏ này là để mọi người vừa chơi, vừa học, vừa ăn, vừa ngủ ở đây. Papa giúp gia đình con đóng tiền học, rồi mua đồng phục, mua sách vở cho con. Cái điều mà em quý nhất là ba em cho em đi học. Tại vì em ước mơ nhiều lắm. Bởi vì lúc mà ba cho đi học cũng như là ba là cái người mà mở cửa một cánh cửa khác để cho em bước vô để em thực hiện tiếp ước mơ của em. Cũng rất cảm ơn anh, người tốt đã cứu được những người mà cùng cảnh như chúng tôi, thoát khỏi những cái cạm bẫy của xã hội. George Blanchard đến từ nước Pháp xa xôi, nhưng 25 năm qua, ông được nhiều người Việt Nam biết đến với cái tên thân thương, Papa. Sáng lập Liên minh phòng chống buôn bán người, gọi tắt là AAT, xây dựng hàng trăm dự án xã hội để giải cứu, giáo dục, dạy nghề, giúp những nạn nhân và con em họ tự làm chủ cuộc đời. Rất nhiều những ước mơ đã được nở hoa từ ngôi nhà AAT do George xây dựng. Vì gặp nhiều vấn đề của con người, tôi ép buộc phải suy nghĩ tại sao có gặp vấn đề đó. Và cuối cùng 18 tuổi tôi quyết định tôi sẽ làm việc xã hội, sẽ có khả năng để giúp nhiều. Sinh năm 1957 tại Pháp, năm 1992, Georges Blanchard đến Việt Nam và ở lại cho đến tận bây giờ. Điều gì đã níu chân người đàn ông này? Công việc của ông đã mang lại cuộc đời mới cho những ai? Em nghĩ giống như là em được gặp một ước mơ gì đó. Và ra đại học để con sẽ giúp đỡ cho mọi người. Hãy tiếp tục theo dõi những phút tiếp theo của Cảm ơn cuộc đời để cùng nói lời cảm ơn từ tận trái tim mình. Năm 1992, George đến Việt Nam và bắt đầu dự án cho trẻ em đường phố ở thành phố Hồ Chí Minh, trẻ em nghèo miền Tây đi học. Đến năm 1998, ông thành lập Liên minh phòng chống buôn bán người và AAT trở thành một trong những tổ chức phi chính phủ đầu tiên ở Việt Nam khi đó. 25 năm qua, ông cùng tổ chức của mình đã giúp đỡ 6.000 trẻ em được đến trường, 18.000 trường hợp, trong đó có 5.534 người là nạn nhân của buôn bán người được giải cứu. Hơn 60.000 phụ nữ và trẻ em hành nghề mại dâm cùng hơn 1.300 cán bộ tiếp nhận đào tạo phòng chống buôn bán. AT là tôi không thích gọi là tổ chức từ thiện. Tại vì đối với tôi là không có làm công tác từ thiện, mà mục tiêu là phát triển. Cái từ thiện là cho. AT sẽ giúp người ta cách để người ta không cần phải xin, và cách làm chủ, sống. Học một nghề cũng phải học về giáo dục. Thì hai phần này cũng là rễ của phát triển. Sinh ra ở thành phố Saint-Dié, tỉnh Vosges, nước Pháp, Georges Blanchard là con thứ 5 trong gia đình có 6 anh em. Mẹ là giáo viên dạy toán cấp 2, ba có công ty nhập khẩu xe máy. Cuộc sống sung túc và hạnh phúc đến năm 13 tuổi. Sau đó, bố ông bài bạc và mất hết. Mẹ ông bỏ đi với em trai. 14 tuổi, George bắt đầu phải lao động mưu sinh và phải bỏ học. Đối với tôi là giáo dục quan trọng lắm. Thì tôi nghĩ học sớm. Tôi là một người rất là hiểu, thiếu giáo dục, là có rất là nhiều thông tin trong đời không có hiểu. Tôi nhớ trường là lúc 10 tuổi là năm 72 là có nhiều chị em Việt Nam là đến ở quê của tôi. Thì tất cả chị em đều là tóc vàng, con mắt xanh. Mà mới lần đầu tiên tôi được khám phá người khác mình. Và cái lúc đó tôi quyết định khi nào tôi sẽ đi máy bay lần đầu tiên tôi sẽ bay đi Việt Nam. Và tôi được làm cái đó lúc 30 tuổi. Tôi thấy là bây giờ muốn giúp đỡ một nước như Việt Nam là có phát triển, trước hết là phải có giáo dục con người. Nếu có giáo dục thì thông tin có thể hiểu. Người không có giáo dục thì người ta nghe thông tin mà không biết có phải hiểu không. Với giáo dục, nhiều người cũng có thể tự đổi đời được. Và cũng với tâm niệm ấy, George xây dựng rất nhiều dự án giáo dục. Anh không giúp các nạn nhân cơm áo trực tiếp mà trao cho họ cơ hội học tập.
Dự án Nơi Những Ước Mơ Nở Hoa giúp những em nhỏ có mẹ hành nghề mại dâm, nhiễm HIV, nhà nghèo đến trường được anh triển khai từ năm 2015. Đến nay đã có hơn 20 em nhỏ được đi học. Ngoài việc được đóng học phí ít nhất đến hết năm 18 tuổi, các em còn được lo đồng phục, sách vở, bảo hiểm y tế. Mấy đứa là đa số là học giỏi lắm, rất là giỏi. Và nếu mấy đứa này mà không có lên trường, tôi thấy là bỏ phí. Người giỏi, người thông minh mà không học rất là phí. Và những trẻ em mà 18 tuổi là sẽ tiếp tục nhận được hỗ trợ, đặc biệt là trả phí đại học. Hay là em muốn học nghề thì sẽ tìm chỗ học nghề, sẽ tìm việc làm ổn định cho họ. Tôi có mở trung tâm và tôi muốn giúp tay gia đình. Phần quan trọng của dự án là giúp cả gia đình. Mấy đứa là không cần phải bỏ nhà vì sống với ba mẹ. Và sau khi ba mẹ được giáo dục thêm về kỹ năng sống thì thấy ba mẹ là cũng là người có khả năng nuôi con. Nên là hạnh phúc gia đình là được thành công. Và tôi cứ hy vọng là và nghĩ là được lâu dài và đúng là phát triển của cộng đồng. Trước khi được tài trợ, mẹ với con phải đóng tiền học trễ. Cô thường nhắc con trước lớp nên con rất là buồn. Sau khi được ba Giọt giúp đỡ thì con không đóng tiền học trễ nữa, con đi học tự tin hơn. Mẹ con chỉ được học tới lớp 7 là không ai đóng tiền cho mẹ con học nữa, buộc mẹ con phải nghỉ học. Từ khi con gặp ba Giọt, mẹ con không phải đi làm khuya 1 hoặc 2, 3 giờ sáng mẹ con mới về, con mới được nằm ngủ với mẹ một ngày. Con được nằm ngủ với mẹ, con cảm thấy rất là vui. Ngoài việc giúp việc học của các trẻ đến trường thì AV có giúp đỡ cho mấy bậc cha mẹ có công việc thoát khỏi cái cảnh đó, rồi hỗ trợ mấy là buôn bán hay thích làm cái gì thì cho đi học thêm, rồi chứ hướng dẫn dạy cho mấy phụ huynh là biết cách chăm sóc trẻ và nói chuyện và cách ứng xử với trẻ, như là chào con buổi sáng rồi chúc con ngủ ngon, tâm học rồi có tốt không. Cái điều đó là rất nhỏ nhưng mà nó rất là quan trọng với mấy trẻ. Trước đây thì chưa bao giờ nghĩ đến những cái việc đó. Em nghĩ giống như là em được gặp một ước mơ gì đó, nó có thể yên tâm hơn. Đây học nghề mới làm nghề khác. Giúp đỡ cho nạn nhân thì thấy nạn nhân tại sao người ta lên là nạn nhân, tại vì có nhiều vấn đề mà từ nhỏ nên là cũng hỏi nhiều người mà cũng trả lời là nếu tôi đã có phòng ngừa khi nhỏ có thể là tôi không có lên vấn đề đó. Nên là chuyện cứu người mà có thể cứu hoài nếu không lo cái chuyện trước, cái phần trước, như là phải giáo dục và phòng ngừa cho người ta hiểu biết những nguy cơ và những cái nguy hiểm của cuộc sống, người ta là sẽ ổn định hơn. Các bạn đang theo dõi chương trình Cảm ơn cuộc đời, cùng câu chuyện về người đã dành cả cuộc đời mình ở Việt Nam để xây dựng những dự án phát triển cộng đồng, giúp đỡ hàng ngàn trẻ em được đi học. Điều gì đã khiến người đàn ông này thực hiện thêm dự án phòng chống nạn buôn người, một công việc đầy dẫy khó khăn và nguy hiểm? 100% tôi sợ. Hãy cùng theo dõi những phút tiếp theo và cùng chúng tôi nói lời cảm ơn từ tận trái tim mình. Năm 1998, một buổi chiều, 2 trong số những học sinh của George đi học rồi mất tích. Có một phụ nữ đã đón các em ở cổng trường. Ông ngay lập tức báo công an và 2 em được tìm thấy cùng người phụ nữ ở biên giới. Đó là lần đầu tiên ông biết đến có chuyện buôn bán người. Đây là năm George thiết kế một dự án lớn về phòng chống buôn bán người. Năm 2004, các nạn nhân Việt Nam đầu tiên được giải cứu tại Singapore và Thái Lan. Từ đó, George tiếp tục bước vào một hành trình đầy khó khăn và nguy hiểm. Cái việc làm rất là nguy hiểm, tại vì trong cái dự án cũng có mục tiêu phòng chống nhóm như mafia. Cũng đã có một người nạn nhân cũ mà muốn làm với AT đã bị giết ở Singapore. Và cũng nhận nhiều thông tin như là đi Singapore anh sẽ bị giết tại sân bay. Nói chung rất nhiều thông tin nguy hiểm, sợ, không được nói là mặc kệ đâu, cũng phải lo, cũng phải quan tâm. Bây giờ sợ nhiều nhất là đứa con
cũng đã có suy nghĩ là gắn vào cái da, cái sim GPS, sợ con bị bắt cóc mà bị cái gì. Giữa rất nhiều nguy hiểm, AAT thiết lập mạng lưới gồm AAT, Công an, Bộ Ngoại giao được trên 17 quốc gia. Có đến 80% nạn nhân sau khi trình báo được tìm thấy, và khi biết thông tin của một người sẽ có thể cứu được 20 người. Rất nhiều cuộc đời đã được giải cứu và đổi thay nhờ AAT. Ngày đấy là mình đi bán cá, tự dưng có một người nữa đấy nó bảo là chị ơi, hay là chị em mình ra Hà Nội làm nửa tháng 300-400 cơ. Thì mình nghĩ cái cuộc sống lúc đó thì 300-400 thì nó quá thiệt to. Mà chị đi buôn cá đấy, thì đi cá đêm đấy, thì chỉ được vài chục hay là 10.000 vậy là mừng rồi. Bảo thôi thì cũng thử xem làm sao. Chứ không ngờ là mình lại rơi vào cái con đường ấy. Cũng không nghĩ ra là, vì cái ngày đấy cũng tin người lắm. Nó chưa có cái nạn bắt cóc hoặc là nạn buôn người đâu. Thì nó nói là Hà Nội, nhưng mà lúc đấy là mình có biết Hà Nội nó là chỗ nào đâu em. Chưa bao giờ đặt chân lên thành phố. Thế là cứ nhắn về là bảo là đi ra Hà Nội làm. Thì bố mẹ cứ biết là mình ra Hà Nội làm thôi. Chứ không nghĩ là mình lại bị lừa vậy. Sau khi được trở về, người phụ nữ này được AAT giúp đỡ số vốn 10 triệu. Chị mở một cửa hàng bán hoa nhỏ. Chị cũng được hỗ trợ điều trị tâm lý, được cung cấp các kỹ năng sống, kiến thức phòng chống buôn bán người, được đi tập huấn. Và giờ đây, chị trở thành một tuyên truyền viên rất tích cực để phòng chống nạn buôn bán người tại chính quê hương của mình. Nghĩa là đến đi với chương trình AAT đây này, nó có một cảm giác nó vui lắm cả. Nó như là vỡ òa một cái không khí nào đấy ấy. Bây giờ là mình không nghĩ là mình khổ này. Ở bên cạnh đây mình thấy là có là xã hội này, cộng đồng này, rồi nhà chị em, gia đình này. Đúng, chị nói thật, chị cũng cảm ơn cuộc đời. Thì chị nghĩ là mình không sống theo cái kiểu là giấu mình nữa, thì mình phải mang cái kiến thức đấy ra mình tuyên truyền cho mọi người. George chia sẻ, việc cứu người là chuyện trước mắt, nhưng sâu xa hơn, anh muốn cùng chính phủ Việt Nam góp phần tạo ra luật bảo vệ phụ nữ và trẻ em. Niềm vui đến khi năm 2012, Việt Nam có luật phòng chống buôn bán người. 25 năm qua, George không có gì đáng giá. 56 tuổi, anh vẫn ở nhà thuê. Tài sản đáng giá nhất trong đời, George nói, đó là chiếc xe mô tô phân khối lớn. Mà thôi, con cứ tiếp tục. Tại vì công việc này cũng là hạnh phúc của tôi, là mục tiêu của tôi. Đừng có suy nghĩ những gì mà mình không có, và cứ suy nghĩ là mình những gì mà có rồi thì tốt đẹp rồi. Tôi nghĩ là con sẽ làm nhiều năm, không bao giờ tiếng suy nghĩ. Nếu mỗi người mà có khả năng có thể chia một chút xíu với người không có khả năng, thì chắc là công nhân của thế giới cũng là công bằng hơn và hạnh phúc hơn. Và chắc cũng không cần phải có tổ chức xã hội nữa. Giờ đây, người ta thấy những nạn nhân của buôn bán người được giúp đỡ đã quay trở lại giúp đỡ cộng đồng. Người ta thấy những người từng hành nghề mại dâm trở thành nhân viên của AAT. 10 trường trung học cơ sở ở Thanh Hóa và nhiều trường ở Huế đã cùng AAT chung tay xây dựng chương trình giáo dục phòng ngừa nguy cơ bị xâm hại và buôn bán cho trẻ em từ lớp 7 trở lên. Đúng như George nói, việc giải cứu chắc chắn sẽ mãi mãi là công việc đi sau, cũng như không bao giờ xuể nếu chúng ta không biết phòng ngừa. Và còn một điều chắc chắn nữa là George và AAT sẽ không đơn độc trong hành trình đầy khó khăn, nhưng cũng rất nhân văn này, hành trình để những ước mơ nở hoa. Cũng rất cảm ơn anh, người tốt, đã cứu được những người mà cùng cảnh như chúng tôi. Đúng là cái tài liệu của anh George AAT đưa ra, cái tài liệu, xem qua cuốn tài liệu thì vô cùng là nó quan trọng và nó ý nghĩa. Xin chúc cho ông mạnh khỏe và cố gắng hơn nữa. Buổi học này vô cùng là bổ ích và con mong những buổi học như thế này sẽ được lan rộng cho toàn tỉnh nói riêng và toàn nước nói chung để cho các bạn hiểu sâu về tâm lý.